Kính gửi quý độc giả. Tôi viết những dòng này với tâm thế của một người đã hơn 40 năm bước đi trên con đường học Phật, đồng thời cũng là người dành 3 thập kỷ để nghiên cứu và viết về lịch sử, về những bài học từ các bậc thánh hiền. Hôm nay, chúng ta cùng nhau khám phá trụ cột đầu tiên, ứng dụng trí tuệ Phật Pháp vào đời thường, thông qua một đức tính nền tảng nhất. Kiên trì và khả năng chịu đựng khổ đau, lệnh bài đầu tiên trên hành trình thánh nhân. Có một nghịch lý đáng kinh ngạc, con đường dẫn đến hạnh phúc vĩnh cửu lại bắt buộc bạn phải bước qua những khổ đau cùng cực nhất. Nếu bạn đang tìm kiếm sự bình an mà không muốn đối mặt với sóng gió, có lẽ bạn đã lầm đường ngay từ bước chân đầu tiên. Phần 1. Bản chất của khổ đau và sự kiên trì, không phải lời nguyền, mà là phép thử. Trong giáo lý nhà Phật, chân lý đầu tiên mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni sau khi thành đạo dưới cội Bồ Đề đã giảng cho 5 anh em kiều trần như tại vườn Lộc Quyền chính là khổ đế. Ngài khẳng định rằng đời là bể khổ, sinh lão bệnh tử, thương yêu mà xa lìa, oán ghét mà gặp gỡ, cầu không được, ngũ ấm xí thịnh, tất cả đều là khổ. Tuy nhiên, hiểu lầm lớn nhất của nhiều người là xem đây như một quan điểm bi quan. Ngược lại, đây là sự thật tối thượng, một chẩn đoán chính xác về tình trạng của con người. Giống như một vị lương y tài ba, trước khi chữa bệnh, phải chẩn đoán đúng bệnh. Khổ đau không phải là một lời nguyền, mà là một đặc tính của sự tồn tại. Việc nhận diện ra nó một cách rõ ràng chính là bước đầu tiên để vượt qua nó. Khoa học hiện đại cũng có những góc nhìn tương đồng. Nhà tâm lý học nổi tiếng Các Dung từng nói đại ý rằng, sự đau khổ của con người phần lớn bắt nguồn từ việc trốn tránh những đau khổ chính đáng. Một nghiên cứu về sự phục hồi tâm lý chỉ ra rằng những cá nhân chấp nhận và đối mặt với nghịch cảnh thường có khả năng phục hồi và trưởng thành vượt bậc sau đó so với những người tìm cách né tránh. Sự kiên trì và khả năng chịu đựng, do đó, không phải là sự cam chịu thụ động, mà là một phản ứng chủ động, thông minh trước thực tế cuộc sống. Hãy tưởng tượng một thân cây. Gió bão mạnh mẽ vặn xoắn nó, tuyết lạnh đè nặng lên cành của nó. Nhưng chính những sức ép đó lại kích thích bộ rễ của cây đâm sâu hơn vào lòng đất, tìm kiếm nguồn nước và dinh dưỡng vững chắc. Thân cây trở nên dẻo dai và cứng cáp hơn. Khổ đau trong cuộc đời cũng vậy. Nó là cơn gió, là trận bão, là lớp tuyết dày. Còn sự kiên trì chính là sức sống nội tại, là bộ rễ kiên cố giúp ta không những đứng vững mà còn phát triển mạnh mẽ hơn. Quý vị thấy không, khổ đau thực chất là một người thầy khắc nghiệt nhưng vĩ đại. Nhưng làm thế nào để biến những bài học của vị thầy này thành trí tuệ và sức mạnh thực tế? Hãy tiếp tục theo dõi, bởi phần tiếp theo sẽ tiết lộ 3 bí quyết then chốt giúp bạn rèn luyện khả năng chịu đựng và kiên trì ngay trong những tình huống đời thường nhất mà không cần phải lên núi hay vào chùa. Phần 2. Nghệ thuật rèn luyện sự kiên trì và chịu đựng trong đời sống hiện đại. Chúng ta không cần phải trải qua những khổ hạnh ép xác như các nhà tu khổ hạnh thời xưa. Con đường của thánh nhân trong thời đại ngày nay nằm ngay giữa chợ đời. Dưới đây là những phương pháp thực tiễn, dựa trên trí tuệ Phật Pháp và cả những nghiên cứu khoa học, để rèn luyện hai đức tính nền tảng này. 1. Chánh niệm với cảm xúc tiêu cực, thay vì chạy trốn, hãy quan sát. Khi đối mặt với một tình huống đau khổ, như một lời chỉ trích nặng nề từ sếp, một cuộc tranh cãi với người thân, hay cảm giác thất bại chán chường, phản ứng tự nhiên của chúng ta là chạy trốn. Ta tìm đến những thú vui tạm thời như mua sắm, rượu bia, hoặc đắm chìm trong mạng xã hội để quên đi. Phật giáo gọi đây là sự phản ứng theo thói quen, vô minh. Phương pháp chánh niệm dạy ta một cách tiếp cận khác. Thay vì chạy trốn, hãy dừng lại và quan sát cảm xúc đau khổ đó một cách khách quan. Hãy thừa nhận nó mà không phán xét, tôi đang cảm thấy tức giận. Tôi đang cảm thấy tổn thương. Cảm giác này đang hiện diện trong tôi. Bằng việc quan sát, ta tạo ra một khoảng cách giữa bản thân và cảm xúc. Ta nhận ra rằng cơn đau chỉ là một trạng thái tạm thời. Nó đến rồi sẽ đi, như một đám mây trên bầu trời. Sự quan sát này chính là biểu hiện của kiên trì nội tâm. Ta kiên trì ở lại với hiện thực, dù nó có khó chịu đến đâu, thay vì bị nó cuốn đi. Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Tâm thần học Hoa Kỳ cho thấy liệu pháp dựa trên chánh niệm có hiệu quả rõ rệt trong việc giảm các triệu chứng lo âu và trầm cảm, vốn là những biểu hiện của sự không thể chịu đựng được cảm xúc tiêu cực. 2. Nhìn sự việc trong dòng chảy nhân quả dài hạn. Một trong những nguyên nhân khiến ta đau khổ là vì ta chỉ nhìn thấy sự việc trong một khoảnh khắc. Thất bại hiện tại dường như là dấu chấm hết.
Lời nói nặng nề của ai đó dường như là định mệnh. Giáo lý nhân quả của nhà Phật mở ra cho ta một góc nhìn rộng lớn hơn. Mọi sự việc xảy ra đều có nguyên nhân sâu xa của nó, và nó cũng sẽ dẫn đến những kết quả trong tương lai. Khi gặp thất bại, thay vì tuyệt vọng, hãy tự hỏi, nguyên nhân sâu xa của thất bại này là gì? Có phải do mình chưa chuẩn bị kỹ? Do phương pháp chưa đúng? Việc kiên trì phân tích nhân quả này giúp ta rút ra bài học, biến thất bại thành phân bón cho thành công tương lai. Đây chính là sự chịu đựng thông minh. Ta chịu đựng không phải để cam chịu, mà để thấu hiểu và chuyển hóa. Hãy lấy ví dụ về Thomas Edison. Để phát minh ra bóng đèn điện, ông đã trải qua hàng ngàn lần thất bại. Khi được hỏi về điều đó, ông nói một câu nổi tiếng đại ý: tôi không thất bại. Tôi chỉ là đã tìm ra hàng ngàn cách không hoạt động. Góc nhìn của Edison chính là góc nhìn nhân quả. Mỗi lần thất bại là một dữ liệu quý giá, một nhân tố dẫn đến thành công cuối cùng. 3. Phát triển lòng từ bi với chính mình. Đôi khi, khổ đau lớn nhất lại đến từ việc chúng ta không thể chịu đựng được chính bản thân mình. Ta tự trách móc, dằn vặt mình vì những sai lầm, những yếu đuối. Sự khắc nghiệt với bản thân này làm hao mòn sức chịu đựng một cách nhanh chóng. Phật Pháp dạy về lòng từ bi. Từ bi không chỉ dành cho người khác, mà trước hết phải dành cho chính mình. Khi vấp ngã, thay vì tự đánh đập tinh thần, hãy đối xử với bản thân như với một người bạn đang gặp khó khăn. Hãy nói với lòng, việc này thật khó. Mình đang rất đau. Mình cho phép bản thân được sai sót. Lòng từ bi này không phải là bao biện cho sai lầm, mà là một sự chấp nhận con người thật của mình, với tất cả những khiếm khuyết. Chính sự chấp nhận này cho ta sức mạnh để đứng dậy và tiếp tục kiên trì. Một nghiên cứu từ Đại học Texas, Hoa Kỳ, chỉ ra rằng lòng từ bi với bản thân có liên hệ mật thiết với sức khỏe tâm lý tốt hơn và khả năng phục hồi sau sang chấn cao hơn. Phần 3. Những tấm gương sáng, từ cội Bồ Đề đến thời hiện đại. 1. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, 6 năm khổ hạnh và 49 ngày thiền định. Câu chuyện của Thái tử Tất Đạt Đa là minh chứng hùng hồn nhất. Ngài từ bỏ cung vàng điện ngọc, quyền lực và dục lạc, để lao vào con đường tìm chân lý. Trong 6 năm, Ngài đã thử nghiệm các phép tu khổ hạnh ép xác đến mức cùng cực, thân thể chỉ còn da bọc xương. Nhưng Ngài nhận ra rằng nhịn ăn, chịu lạnh, không phải là con đường dẫn đến giác ngộ. Sự kiên trì của Ngài không phải là sự ngoan cố. Đó là một quá trình thử nghiệm, khám phá và rút ra bài học. Cuối cùng, dưới cội Bồ Đề, Ngài phát nguyện ngồi thiền định cho đến khi tìm ra chân lý. 49 ngày đêm đối mặt với ma quân, với mọi cám dỗ nội tâm lẫn ngoại cảnh. Sự kiên trì và khả năng chịu đựng siêu việt đó đã đơm hoa kết trái, Ngài giác ngộ hoàn toàn. Sự kiên trì ở đây là kiên trì trong mục tiêu tối thượng, chứ không cố chấp trong phương pháp. 2. Nelson Mandela, 27 năm trong ngục tù để nuôi dưỡng tầm nhìn. Ở một góc độ khác, cố Tổng thống Nam Phi Nelson Mandela là một biểu tượng của sự kiên trì. 27 năm bị giam cầm trong chế độ phân biệt chủng tộc Apartheid là một khoảng thời gian dài đằng đẵng của đau khổ cả về thể xác lẫn tinh thần. Thay vì oán hận và tuyệt vọng, ông đã biến nhà tù thành trường học. Ông kiên trì học tập, rèn luyện tinh thần, và quan trọng nhất, nuôi dưỡng tầm nhìn về một đất nước Nam Phi hòa giải và dân chủ. Khả năng chịu đựng của ông không phải là sự cam chịu nô lệ, mà là một sự chịu đựng chủ động, tích cực, với một mục đích lớn lao. Khi ra tù, ông không kêu gào trả thù, mà mở ra một kỷ nguyên hòa giải dân tộc. Sự kiên trì của Mandela cho thấy, khi được dẫn dắt bởi lý tưởng cao cả, khổ đau có thể được chuyển hóa thành sức mạnh phi thường. 3. Những con người bình thường với sức chịu đựng phi thường. Chúng ta không cần phải là Phật hay Mandela. Xung quanh ta có những tấm gương thầm lặng. Đó có thể là một người mẹ đơn thân vừa làm việc vất vả để nuôi con, vừa kiên trì học tập để nâng cao kiến thức. Đó có thể là một bệnh nhân kiên trì từng ngày vật lộn với bệnh tật, không từ bỏ hy vọng. Đó có thể là một startup trẻ trải qua muôn vàn thất bại nhưng vẫn kiên định với đam mê. Sự kiên trì của họ, dù ở quy mô nhỏ hơn, nhưng cũng tỏa sáng giá trị của đức tính này. Họ chính là những vị thánh nhân trong đời thường. Thánh nhân không nhất thiết phải là những người có phép lạ hay sống trong tu viện. Theo Đức Giáo Hoàng Francis, thánh nhân là những người bình thường sống cuộc đời bình thường nhưng với lòng yêu thương bất thường.
Trong bối cảnh hiện đại, việc trở thành thánh nhân có nghĩa là duy trì lòng từ bi và sự kiên trì trước những thử thách của cuộc sống, áp lực công việc, khó khăn tài chính, bệnh tật, các mối quan hệ phức tạp. Một thánh nhân hiện đại là người biết chuyển hóa khổ đau cá nhân thành nguồn sức mạnh để giúp đỡ người khác. Họ không tránh né khó khăn mà đối diện với nó bằng trí tuệ và lòng từ bi. Biến khổ đau thành năng lượng, biến kiên trì thành thói quen. Theo triết lý Phật giáo, khổ đau không phải để tránh né mà để chuyển hóa. Điều này không có nghĩa là ta phải tìm kiếm khổ đau, mà là học cách đối diện với nó một cách khôn ngoan. Khổ đau là một phần tất yếu của cuộc sống, như bóng với hình. Việc chối bỏ nó cũng giống như việc chối bỏ chính sự tồn tại của mình. Con đường của thánh nhân, của sự bình an và trí tuệ đích thực, không phải là con đường tránh né khổ đau, mà là con đường dũng cảm bước đi xuyên qua nó, với một trái tim kiên định và một trí tuệ sáng suốt. Kiên trì và khả năng chịu đựng khổ đau không phải là sự cam chịu nô lệ, mà là sự chủ động rèn luyện bản lĩnh nội tâm. Nó là chiếc chìa khóa đầu tiên mở cánh cửa đầu tiên trên một hành trình vạn dặm. Nó giúp ta không bị quật ngã bởi những sóng gió cuộc đời, và quan trọng hơn, biến chính những sóng gió đó thành sức mạnh đẩy con thuyền đời ta tiến lên phía trước. Khi gặp nghịch cảnh, thay vì hỏi tại sao điều này lại xảy ra với tôi, hãy hỏi tôi có thể học được gì từ tình huống này. Đây là sự chuyển dịch từ tư duy nạn nhân sang tư duy chủ động. Xây dựng hệ thống giá trị vững chắc. Những người có niềm tin mạnh mẽ vào ý nghĩa cuộc sống thường có khả năng chịu đựng khổ đau tốt hơn. Học cách tha thứ, không chỉ cho người khác mà còn cho chính mình. Tha thứ không có nghĩa là chấp nhận hành vi sai trái, mà là giải phóng chính mình khỏi sự ràng buộc của thù hận. Hành trình vạn dặm bắt đầu từ một bước chân. Sự bình an vĩnh cửu khởi nguồn từ lòng dũng cảm đối mặt với khổ đau ngay tại đây, ngay lúc này. Quý vị có muốn biến những thử thách trong cuộc sống thành bàn đạp thay vì thành chướng ngại vật? Hãy bắt đầu ngay hôm nay bằng một bước đơn giản. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân và nhấn chuông thông báo. Mỗi video chúng tôi chia sẻ chính là một công cụ, một bài học quý giá để bạn rèn luyện tâm trí, phát triển trí tuệ và kiến tạo một cuộc sống bình an, thông tuệ giữa dòng đời xô bồ. Cùng chúng tôi khám phá kho tàng trí tuệ ngàn năm, để mỗi khó khăn bạn gặp phải không còn là nỗi sợ, mà là một cơ hội để trưởng thành và tỏa sáng. Kính chúc quý độc giả an lạc và dũng mãnh trên hành trình của chính mình.